anh Đào Duy Khánh. Anh Đào Duy Khánh ạ, một thành viên cũng rất quen thuộc, đã có rất là nhiều buổi phiên dịch cho chúng ta rồi ạ. Anh Đào Duy Khánh có trong phòng Zoom chưa ạ? Có mặt rồi. Ok, cảm ơn em Đào Duy Khánh. Em Đào Duy Khánh là con trai của thành viên ban điều hành chị Lê Thị Thúy Hằng ạ, đến từ Hải Phòng. Và người thứ hai ngày hôm nay sẽ truyền tải thông điệp cho chúng ta. Đấy là chị Sarah Vân. Xin được gửi lời chào đến chị Sarah Vân ạ. Chị Sarah Vân có trong phòng Zoom chưa ạ? Vào sau anh ơi, anh bắt đầu đi. Vào sau một chút rồi. Ok, vậy thì hiện tại bây giờ là 8 giờ 20 rồi, thì chương trình của chúng ta xin phép được bắt đầu. Và xin được chúng ta hãy dành một tràng vỗ tay thật lớn và thật lồng nhiệt, thật dài để chào đón lên đây bảo trợ quốc tế toàn cầu của chúng ta, ngài GUY, và bảo trợ quốc tế của chúng ta, ngài Alex. Xin được gửi lời chào để chúng ta dành một tràng vỗ tay thật lớn ạ, thật dài để chào đón hai ngài nơi đây. Good evening, và xin được good evening, Mr. Guy. We send you all the warm welcome. So, good evening. Guy, are you here? Yeah, I'm here. Yes, I mean, Guy also. Guy, okay. Hi, Axel. Good evening. Hello, good evening. Hi. Nice to see you Good again. evening. Nice to So see great. you all. Hi, Tony. Hi. Hi. So, 972 people here. I think we will soon reach 1,000 people today. So, that's great. That's great. Yeah. Gần hơn 900 người rồi, con số này có thể đạt đến 1.000. Cái này là một cái sự khởi đầu rất là tốt. So that's really great. Và So trước khi Vietnam trước khi ngày GUY nói thì quý vị anh chị ạ, ngày hôm nay chúng ta vẫn có quyền thông báo đến đội nhóm của chúng ta, bởi vì ban điều hành cũng đã chuẩn bị những cái phòng Zoom dự phòng có thể truyền tải những thông tin trực tiếp đến toàn thể quý vị anh chị. Chúng ta hãy theo dõi ở trên các group của chúng ta, bởi vì chúng ta sẽ có những cái cầu truyền hình trực tiếp giúp chúng ta có thể join vào phòng Zoom để chúng ta có thể là lắng nghe những thông tin tốt nhất đến từ các bảo trợ quốc tế của chúng ta. Sorry for interrupting. Okay. Okay, so now we have 1,000 people in the chat. Perfect. 1,000. Limited edition. So Tony, you can have more than 1,000 people, or is it limit? Cái phòng nó có hơn là 1.000 người không anh? Hay là chỉ có giới hạn thôi? Phòng Zoom của em chúng bảo ta với ông là ở Việt Nam chuẩn bị 3 phòng Zoom. Okay, we prepare free Zoom meeting. Two of them is actually giving the live from from this Zoom, so you don't need to worry about the people that's joining. But again, we are not worried. We are very proud. We are very proud. You do a really good job. Ông ấy không hề lo lắng về cái vấn đề mà giờ có 1.000 người hay là có tới 3 phòng Zoom cái gì cả. Ông rất tự hào cái điều này. Tự hào vì chúng ta đạt được cái con số của... Okay, I must make a picture from that before we start. Mọi người cứ cười tươi xong mới chụp ảnh trước khi bắt đầu. Những hình ảnh này của quý vị anh chị nó sẽ được truyền thông đấy ạ, truyền thông trên toàn cầu đấy. Biểu tượng Vitae nhỉ? Biểu tượng Vitae đi anh chị, để cho ông lưu lại để đưa lên công ty Vitae và ngài Mandy như Michael Robert. Chúng ta cùng chụp lại ảnh, lưu lại những cái thời khắc mà phòng Zoom của chúng ta có 1.000 member đi ạ. Okay, so what we want to do today is I want to make an interview with Guy. So I will ask him some questions and he will answer to all of us because he's very close. I normally say he's the right hand of Mandy, but he said to me he's the left hand. So he will give us a lot of background information, why he is in Vitae, what happened in the next months after public launch, and we do that in the interview style. Okay. Hôm nay chúng ta sẽ có một buổi nói chuyện, nhưng mà theo một cái phong cách là phỏng vấn. Thì hôm nay ông AXEL cũng sẽ đặt ra những cái câu hỏi để cho ông Guy MEEUWIS sẽ trả lời cho chúng ta. Cái lý do tại sao ông Guy MEEUWIS tham gia vào Vitae, rồi những cái điều gì sẽ diễn ra sau 1 tháng nữa hay là sau khi công bố toàn cầu. Okay, let's start Guy. Maybe you can explain 2-3 minutes a little bit about yourself. What is your background in network marketing,
and how long do you know Mandy, and what was the reason that you joined Vitae? Thank you, Axel. Wait. You have to translate everything. Okay. Ông Axel vừa đặt ra câu hỏi là với ông hình như là ông này là tên tiếng của ông là Guy chứ không phải là Guy đâu. Là cái tiểu sử của ông là như thế nào? Ông ấy biết với ông Mandy từ lúc nào và tại sao, cái lý do gì để ông ấy tham gia vào Vitae? Okay. So I was 21 years commercial director of food retail wholesaler. Yeah? Cool. Do you understand? Okay. Yeah. Ông ấy đã hoạt động 21 năm trong cái lĩnh vực buôn bán, là một cái giám đốc kinh doanh cái chuỗi bán hàng đấy, của cái đơn vị bán lẻ đấy. So and when I was 44 years old, it's 10 years ago. I'm now 54. When I was 44 years old, I was thinking to myself, what am I doing? You know? Khoảng 10 năm trước mà lúc tôi khoảng 44 tuổi thôi thì tôi đã đặt ra cái câu hỏi cho bản thân mình là tôi đang làm cái gì đây? Because I was working 7 days a week, from morning till evening late, because I was in the restaurant business, wholesaler. I was spending my life on work, only on work. Bởi vì trong cái thời gian đó tôi làm việc 7 ngày trong tuần, từ sáng đến tối, bởi vì cái lĩnh vực tôi làm trong cái lĩnh vực nhà hàng và bán buôn, thế nên là toàn bộ những cái thời gian đấy tôi chỉ dành cho công việc, tôi chỉ biết đến công việc. And then I quit my job, I stopped, and I decided to look what was an interesting opportunity for me. Sau đó tôi quyết định nghỉ việc, tôi ngừng lại cái công việc đấy và tôi đi tìm cái cơ hội nào đó hay, tôi cảm thấy cảm thấy có hứng thú hay ho hơn. And after a few weeks, I had a telephone call from someone I did not know, but his son knew me, inviting me to a business meeting. Và một vài tuần sau đó thì có một người gọi điện thoại cho tôi thì không biết anh ta nhưng anh ta lại biết tôi và mời tôi đến một cái cuộc hội thảo. And I started at this evening, at this business meeting, I started this company. I started to work with this company, and it seemed to be a network marketing company. But I did not know about network marketing. Và tôi đã tham gia cái buổi hội thảo kinh doanh đó. Và khi tôi tham gia cái hội thảo kinh doanh này, tôi biết đến cái công ty này. Và có vẻ như là cái công ty này đó là cái công ty để chia sẻ hệ thống. Tôi không hề biết gì về cái ngành kinh doanh này. I did not understand all they said at the meeting, but I could see their vision of this company. Tôi không hề hiểu được họ nói gì và trong cái cuộc hội thảo đấy. Thế nhưng mà tôi lại nhìn thấy được cái tầm nhìn của cái công ty này. And I wanted to be part of that vision and to build this company in Belgium. Và tôi cũng muốn tham gia, cũng muốn là một phần của cái tầm nhìn của công ty, và tôi bắt đầu tham gia cùng với công ty ở tại Bỉ. So I started to share this vision and this company with my friends and contacts. Và tôi bắt đầu chia sẻ cái tầm nhìn của công ty với tất cả những người bạn của tôi và những cái mối liên hệ của tôi. And after 6 months, I got invited to event in Mexico, and it seemed I was one of the 250 best people in this company. Và 6 tháng sau đó thì tôi được tham gia một cái sự kiện lớn tại Mexico. Trong cái sự kiện này có sự tham gia của 250 người giỏi nhất của công ty. And there I met the big networkers. I met the owner of this company, and it was for me
experience I will never ever forget. Và trong cái sự kiện này tôi gặp được cái người chủ sở hữu công ty và những cái thủ lĩnh lớn khác, và đây là một cái kinh nghiệm, một cái trải nghiệm mà tôi không bao giờ quên. Remember, this company already existed at that time around 7 years. Và nhớ rằng cái công ty này đã tồn tại trong suốt khoảng thời gian 7 năm. So I started with this company, which was already on the market for 7 years. Và tôi bắt đầu với cái công ty đã có mặt tại thị trường đã được 7 năm rồi. But after 6 months, I made around 4 times more than my income for the 21 years I was working. Nhưng mà tôi tham gia chỉ 6 tháng sau thôi, tôi đã có một cái nguồn thu nhập gấp 4 lần những cái nguồn thu nhập mà trước đây tôi từng làm. I was active in this company for 5 years. Tôi rất là năng động, tôi hoạt động tích cực trong vòng 5 năm trong công ty này. And they still pay me now after 10 years. They still pay me every week. Và sau 10 năm cho đến thời điểm hiện tại thì công ty vẫn tiếp tục trả thu nhập cho tôi. And this is the big idea. Getting paid when you're not working at this company anymore. Getting paid when you're on vacation. Getting paid when you're visiting friends. Getting paid when you're sick. Getting paid when you're in the hospital. Always getting paid. Every week, paid. This is where I was clever. Đây chính là một cái ý tưởng rất là lớn. Đấy là bạn có thể nhận được bạn được trả tiền kể cả khi bạn đang đi du lịch, kể cả bạn đi đang thăm người thân, hay là kể cả bạn đang ốm, đang nằm trong bệnh viện thì bạn vẫn được trả tiền hàng tuần. Đấy chính là cái sự thông minh của tôi. So in this company, at one evening, there were 2 Jewish guys who were listening to my story. Say again. So one evening I did a meeting, and 2 Jewish guys, Jewish guys, the Jews, were at my meeting. Trong một cái cuộc hội thảo của tôi, thì có hai người Do Thái đã tham gia và nghe tôi trong cái buổi hội thảo này. And these two guys were Mandy Zickerman and Schrager Paulsen. That was Mandy, right? Yeah, Mandy and Schrager. Và cái người Do Thái, một trong hai người Do Thái đã tham gia đấy chính là ông Mandy, người chủ sở hữu của Vitae bây giờ đấy. So this was the moment we met and we started working together. Đó là cái thời điểm mà ông Guy đã gặp Mandy và bắt đầu cùng nhau làm việc. So it's now around 7 years ago. Và đấy là khoảng tầm 7 năm về trước. Yeah. And we grew to be good friends with a lot of respect for each other. I was into the Jewish market, into the Jewish community. They took me in, and I made a lot of Jewish friends in this time. Và từ thời điểm đó thì chúng tôi bắt đầu xây dựng mối quan hệ bạn tốt của nhau. Ngoài ra thì tôi cũng rất là có hứng thú đối với cái thị trường hay là cái cộng đồng của người Do Thái. Chính vì vậy mà tôi đã làm quen được rất nhiều người bạn Do Thái. And then came the moment that Mandy and Schrager went that way and I went that way. So we went another way. Nhưng mà cũng có đến một cái thời điểm mà tôi cùng với ông Mandy mỗi người đi một hướng. Mandy and Schrager went into the crypto and cryptocurrency. Ông Mandy thì đi theo cái tiền thuật toán, tiền kỹ thuật số. And I said I don't like it. Ông Guy thì nói là ông ấy không thích cái thị trường đó. And they bought 1,000 bitcoins. Và họ mua 1.000 Bitcoin. And I said, you're crazy.
Ông kia là nói là họ là ông Mendy và thì phải ông kia bị điên rồi. But the value of Bitcoin then was around 300. Tại cái thời điểm đấy thì cái giá trị của đồng Bitcoin chỉ có tầm 300 đô thôi. And about it, a bit more than 1 year later, it was 19,500 for one Bitcoin. Và chỉ tầm vài năm sau đó thôi thì một đồng Bitcoin lại chỉ giá đến gần hơn 19.000 đô. So they were not crazy, I was crazy. Cho nên là họ không hề điên và tôi mới là người điên. And because they are a golden heart, Mendy and Schrage, they are so good friends. They were thinking, we have a lot of money at this moment, but we want to use this money to change people's lives. Ông Mendy thì là một cái người có trái tim vàng. Ông ấy chia sẻ rằng hiện tại thì chúng ta đã có rất nhiều tiền rồi, thì bây giờ chúng ta phải làm cách nào để giúp cho được càng nhiều người hơn nữa. And then the connection was made with Michael Weber when they visited Blockchain Expo. Và cái mối liên hệ cùng với Michael Weber đã được tạo ra khi mà họ tham dự một cái cuộc hội thảo về công nghệ blockchain. And they started talking with each other about people living on bad financial situation and so much children dying every day. Và họ trò chuyện với nhau về cái vấn đề đó là có rất nhiều người hiện tại đang có những cuộc sống rất là khó khăn về tài chính, và về có mỗi một ngày có rất nhiều đứa trẻ chết đi. And then the idea of Vitae was born. Và sau đó thì cái ý tưởng về Vitae được hình thành. After around 6 months, 6 tháng sau, they spoke to me about their plans. Và họ nói chuyện với tôi về cái kế hoạch của họ. And immediately I said, I want to be in. Và ngay lập tức tôi nói với họ rằng tôi muốn tham gia. So they only showed me the video, Why Vitae, the small video. I think you all know the video, Why Vitae. Yeah? They showed me the video. They talked to me about their plans, their idea, the vision. I wanted to be in. Họ chỉ cho tôi xem một cái video nhỏ. Cái video là tại sao để thầy có lẽ các bạn cũng đã biết cái video đấy và giải thích cho tôi về cái kế hoạch của họ, và tôi nói với rằng tôi muốn tham gia. Then I started to talk to my people, to my friends. Và sau đó thì tôi cũng bắt đầu nói chuyện với những người bạn của tôi. And AXEL was one of them. Và AXEL chính là một người trong số họ. So I talked to around 20 people, and they all started with me together. All of them. Tôi nói chuyện với khoảng 20 người và tất cả những người bạn đấy của tôi đều tham gia. But we had no platform, we had nothing. No platform, no presentation, zero. Và cái thời điểm just the vision, just the idea. Và thời điểm đấy thì chúng ta chưa có một cái nền tảng gì, chưa có một cái công cụ gì để trình chiếu hoàn toàn trên một cái tầm ý tưởng. Then in January 2019, the platform was opened up. Và đến tháng 1 năm 2019 thì cái nền tảng cái nền tảng của platform, cái nền tảng Vitae của chúng ta thì bắt đầu mở ra. And we started to go slowly, very slowly. Và chúng ta bắt đầu vận hành một cách rất là chậm rãi. And now we are where we are now. Và bây giờ chúng ta đã ở đây rồi. So I think this is a bit of my meeting Mendy and Schrage, becoming the best friends. It's like what I said to AXEL. Schrage is his right hand. I am his left hand. Như là ông Guy vẫn thường nói với ông AXEL là
có một người nữa, cái tên ông này hơi khó đọc một tí là ông Seattle, và ông thì sẽ là tay phải của ông Mendy. Đấy là một trong hai người Do Thái đã tham gia cái cuộc hội thảo đấy. Và còn ông Guy thì là ông ấy vẫn luôn nhận mình là tay trái của Mendy chứ không phải tay phải. Okay, Before I good. did, yeah, sorry, Axel. We both know, you more than me. No, we both know that Vitae is a legal company. But I know that many people in Vietnam, but also in other Asian countries, are skeptical because there are so many scam companies. Yeah, it's Wait. One second. Can you translate it, please? Nhưng cho đến thời điểm hiện tại thì ông Axel và ông Guy thì vẫn và một số các thành viên khác thì đều đã biết là cái công ty của công ty Vitae của chúng ta là công ty hợp pháp. Thế nhưng mà vẫn có rất nhiều rất nhiều thành viên ở tại Việt Nam và một số thị trường châu Á khác thì họ vẫn có rất nhiều cái sự băn khoăn, có nhiều cái thắc mắc về cái vấn đề về tính hợp pháp của công ty. So, my question is, why you know that Vitae is going into the right direction? Why you know that they're doing everything correct, everything on the legal way? Can you give us some background information about that? Wait one second. Chính vì vậy cái câu hỏi của tôi là tại sao mà ông biết được công ty Vitae hiện tại đang đi đúng hướng, họ vẫn đang đi đúng cái hướng mà vẫn đi đúng theo cái lộ trình mà phù hợp với pháp luật của công ty, phù hợp với pháp luật, thì mong mà ông có thể cho chúng tôi một số những cái thông tin sâu hơn về cái lĩnh vực này. So, over the last 10 years, I worked with 4 companies. Chỉ trong vòng 10 năm vừa rồi thì tôi đã làm việc với 4 công ty. 2 of them were good companies. Có 2 công ty thì là công ty tốt. 2 of them were scam companies. Có 2 công ty thì là 2 công ty lừa đảo. And in the scam companies, I made the most money. Và trong cái công ty lừa đảo này thì tôi lại là người làm ra nhiều lợi nhuận nhất. But I don't want to be in there ever or ever again because I made a lot of money. I'm really sorry. Nhưng mà tôi không bao giờ muốn quay trở lại những cái công ty này một lần nào nữa. I made good money, but a lot of people lost their money. And this is bad. Tôi làm ra nhiều tiền nhưng mà lại có rất nhiều người mà mất tiền. Cái điều này có điều rất là tệ hại. And I did not know because otherwise I would never have done it. Nhưng mà bởi vì là tôi không biết, nên tại vì nếu mà tôi biết tôi sẽ không bao giờ làm cái điều đấy. And also Mendy and Schrager were in a scam company. Và Mendy và Schrager cũng ở trong cái công ty lừa đảo này. And we were so angry about that, and we talk about it every week again, every week. Và chúng tôi rất là tức giận chúng tôi rất là giận dữ về cái vấn đề này. Chúng tôi vẫn nói chuyện với nhau rất nhiều tuần sau đó. How was it possible that these companies fooled us? Không, làm cái điều gì mà có thể khiến cái công ty này lừa dối được chúng tôi? Why didn't we see that they were scam companies? Tại sao chúng ta lại không thể nhìn thấy được cái công ty này công ty lừa đảo? Because then we were looking at the money. Sau đó thì chúng tôi nhìn lại về cái phần tiền nong. And this is where we decided we don't want to have this ever again. Và đó là lý do chúng tôi quyết định là sẽ không bao giờ làm cái điều này lần nữa. So because we have the experience in a scam company, we want to create a company which does every step 100% in the legal way. 100% in the legal way. Bởi vì chúng tôi đã có những cái trải nghiệm, những cái kinh nghiệm mà trong cái việc mà những cái công ty lừa đảo này rồi. Chính vì thế cho nên mỗi bước đi của Vitae chúng tôi đều muốn nó 100% hợp pháp. To give you an idea, in our Vitae management in Belgium,
Để cho các bạn biết thêm một số cái thông tin thì trong cái đội ngũ quản trị của Vitae tại Bỉ, we have our home lawyer. We have the lawyer in the management. chúng tôi có một người luật sư ở ngay trong cái đội ngũ quản trị đó. In the board of directors from Vitae AG, yeah, the board from Vitae AG, which you can check on the internet. Trong ban lãnh đạo của Vitae AG thì các bạn có thể kiểm tra thông tin này ở trên mạng. We have two lawyers. Chúng tôi có hai người luật sư. We have the Belgian lawyer and we have the Swiss lawyer in the board of directors. Chúng tôi có một người luật sư người Bỉ và một người luật sư Thụy Sĩ ở ngay trong ban lãnh đạo của Vitae AG. Remember, to set up this company, Mendy and Schrager put in all their money. Hãy nhớ rằng để bắt đầu để tạo dựng công ty thì Mendy và Schrager đã đặt hết tiền của họ vào trong công ty. And they don't want to lose this money. Và họ không hề muốn mất cái số tiền này đi thế nào cả. The company never got money from external money. They did not do ICO or whatever. So it's all until now done with own funds. Công ty không hề lấy cái nguồn tiền, không hề gọi vốn từ cái nguồn bên ngoài bằng cách là thành lập cái ICO để tiền lên sàn đấy, những cái công việc trước khi lên sàn để gọi vốn bên ngoài, và toàn bộ là sử dụng cái tiền của bản thân, cái nguồn vốn của bản And thân. when you look at the compensation plan, Và khi bạn nhìn vào các kế hoạch trả thưởng, when somebody enters as a member of Vitae, they get a present. One unit with 150 likes. Khi bạn nhìn vào cái kế hoạch trả thưởng thì mỗi một cái thành viên mới tham gia họ đều có một cái món quà nhỏ nhỏ, đấy chính là một cái đơn vị like đấy. So they enter for free and they get a present. Họ tham gia miễn phí nhưng họ lại có một cái món quà. And the present comes from the community. Và cái món quà đấy lại cái món quà đấy bắt nguồn từ cộng đồng. And when somebody pays the upgrade membership, và khi có một thành viên trả tiền nâng cấp, we know every cent is distributed between purpose, destiny, and the 5 units. Chúng tôi sẽ biết chắc chắn rằng cái số tiền đó sẽ được chia đều cho các kênh mặt trận, kênh mặt trận 3x8, 2x10 và đồng thời là các đơn vị live trong cái 5x5 ấy. So there is no money coming to the company. The money is coming to the members. Everything. Cho nên là không có một khoản tiền nào là chảy về công ty cả, và cái khoản tiền đấy nó sẽ chia đều lại cho tất cả các thành viên. So if they would close down the company, the ones who lost their money is Mendy and Schrager. Cho nên là cái người mà mất tiền ở đây thì chỉ có ông Mendy và ông Schrager mà thôi. They don't want to risk to lose their money. Nên là họ không muốn không dại dột gì mà để mất cái số tiền của họ. So this is why every move they make, all is checked in the legal way. Every step is legally approved, legally approved, legally approved. Cho nên mỗi một bước đi của công ty đều phải được có sự kiểm tra chắc chắn rằng những cái bước đi đấy đều là hợp pháp. So I can assure you that every step, every bit of this company is 100% legally approved. Cho nên tôi có thể chắc chắn với các bạn rằng mỗi một bước đi của công ty hay mỗi một phần của công ty đều có tính hợp pháp. For being in the beta, yeah, we are now at the beta. Trong giai đoạn thử nghiệm. But to go public launch, to go public, we need extra licenses. Thế nhưng mà nếu mà để công bố toàn cầu thì chúng ta cần thêm một số những cái giấy phép nữa. And this procedure is running. This is already
in the running stage. Và cái tiến trình để nhận được cái giấy phép này vẫn đang được tiến hành. So we will not open up public when we don't have the licenses to do so. Cho nên là chúng ta sẽ không công bố toàn cầu trước khi mà chúng ta nhận được cái giấy phép này. Okay, Because- perfect. Yeah. Okay, sorry. Sorry. Yeah, okay, Axel. Now you want to say something more? Otherwise, No, I'll I give you- I just want to Go on. make sure that this is very important for all of us, because I think a lot of people been there into a scam company, and I think also you said to me, we want to have stability, we want to have a company where we now put time and energy in, and this is the last one we are doing this. This is it. This is it. Một cái điều quan trọng mà tôi cũng muốn nói với các bạn là có thể có nhiều các bạn ở đây đã có những cái trải nghiệm với những cái công ty lừa đảo, những cái trải nghiệm nó cũng không phải tốt lành gì. Thế cho nên các bạn cần một cái sự bền vững, một cái sự bền vững, thì đây chính là cái cơ hội của chúng ta, đây là cái công việc cuối cùng của chúng mà chúng ta mà làm hết mình, dồn hết năng lượng vào để làm. Perfect. Okay. Can you give us a next question? Can you give us a quick overview about the roadmap? What happened in the next months until public launch? What is the company preparing in the background? We heard some things about the gaming platform or some other. Maybe you can give us some details. So what they are Okay, working. one second. Sorry. Ông AXEL vừa đặt câu hỏi là mà ông Guy có thể cho chúng ta được một cái nhìn khái quát, một cái bức tranh, một cái lộ trình tổng thể của công ty trong tháng sau rồi cho đến trước khi cái kế hoạch cái công bố toàn cầu được diễn ra hay không? Okay, so I'm here and I'm always honest. Yeah, I can assure you. Vâng, hiện tại tôi đang ở đây và tôi chắc chắn với các bạn rằng là tôi rất là thành thật. We see at our platform, this is not ready yet. Yeah? Chúng ta có thể thấy nền tảng của chúng ta hiện tại thì nó vẫn là chưa sẵn sàng. It's still slow. It's still bugs occurring, things that don't work. Yeah? So it's not ready yet. Yeah? Cái nền tảng của chúng ta hiện tại vẫn chưa sẵn sàng, thì nó cũng vẫn còn chậm, rồi nó vẫn còn một số những cái lỗi xảy ra hay là một số những thành phần mà nó không hoạt động. So priority now is to get the speed in the platform. Speed, smooth, the bugs out. This is one. Và cái được ưu tiên trong thời điểm hiện tại đấy là cái tốc độ làm sao để cái nền tảng của chúng ta hoạt động một cách nhanh hơn và trơn tru hơn. At the same time, new features, new options are being put in place. Và cũng song song với cái công việc này thì sẽ có thêm nhiều những cái tính năng, nhiều những cái lựa chọn khác được đưa ra. Gaming platform is one of those. Nền tảng trò chơi, nền tảng gaming là một trong những cái tính năng đó. Also, the next KYC level. Và cái tầng tiếp theo của cái xác minh danh tính KYC. What we have done, let's see. What is very important too? Yeah, legal is running, of course. What is very important, what we're working on now is our new presentation video. Và cái mà hiện tại công ty đang làm đấy là cái video trình chiếu đấy, cái đoạn phim trình chiếu. So an interactive presentation video. Sorry? An interactive presentation video. So a video where you can press buttons. Yeah, that you explain that a little bit more what it means interactive. Yeah. So you can press in the video, you can press what you want to know more about. Okay.
Công ty hiện tại đang làm một cái video mà chúng ta có thể tương tác được, thì tức là khi một cái video trình chiếu quốc gia thì nếu như chúng ta muốn biết thêm thì chúng ta có thể tương tác với cái video đấy để biết thêm thông tin. So it will show a registration process, so it will help a lot for duplication. Và nó sẽ hướng dẫn chúng ta làm thế nào để đăng ký và làm thế nào nó sẽ rất dễ dàng để cho chúng ta nhân bản để cho mọi người có thể bắt chước. It will be ready in, let's say, 2-3 weeks in English. Và nó sẽ sẵn sàng trong vòng 2-3 tuần tới. Đấy là cái phiên bản tiếng Anh. And then comes Vietnamese, tiếng Việt, French, German, tiếng Pháp, tiếng Đức, Flemish, my language. My language is Dutch. Dutch is my language. Okay. Và sau đó là tiếng Hà Lan, ngôn ngữ của ông. And Spanish. Rồi tiếng Tây Ban Nha. So I think with these languages, with Vietnamese, English, Dutch, German, and Spanish, we are good to go. Yeah, we are good to start. When you do. Okay. Và với cái video mà có những cái phiên bản từ tiếng Việt, tiếng Anh, tiếng Pháp, tiếng Tây Ban Nha và một số ngôn ngữ nữa thì cái này chúng ta hoàn toàn có thể sẵn sàng để tiến thêm. And when we see we grow in let's say India or Italy or Poland, we just make the presentation video in those languages. Và khi mà chúng ta tạo ra những cái nhóm đến từ đất nước Ấn Độ hay là đến từ Hà Lan hay đến từ số nước khác nào đấy thì chúng ta có thể trình chiếu những cái video với ngôn ngữ của họ. So the plan is in the next 4-5 weeks we will still have some problems on the platform. Và theo như kế hoạch thì có lẽ là trong vòng 4 đến 5 tuần tới thì chúng ta sẽ vẫn có một số cái vấn đề đối với cái nền tảng chúng ta đang hoạt động hiện tại. After that, this should be solved. Và sau đó thì những cái vấn đề đấy sẽ được giải quyết. And then we can build speed. Và sau đó thì chúng ta có thể xây dựng cái nền tảng với tốc độ. Yeah. With our goal is to open a public at the end of the year. Và với cái mục tiêu là chúng ta sẽ có thể công bố toàn cầu vào cuối năm. So this is the goal. This is the goal, to have a view from if this which we planned all works, we can open up by the end of the year. Và với những cái kế hoạch của chúng ta đặt ra mà hoàn thành thì cái mục tiêu đặt ra là cuối năm này chúng ta sẽ có thể công bố toàn cầu. We all want this so bad to happen, of course. Chúng ta rất là mong muốn cái sự kiện này sẽ được diễn ra. So this is the current plans, and every week, almost every day, I talk with Mandy about things we can improve. We can make better. Yeah. We share our ideas, but Mandy is the brain with the mathematics. Và cái đó là cái kế hoạch trong thời điểm hiện tại. Và hàng tuần hàng ngày tôi vẫn trao đổi với Mandy để chia sẻ những cái ý kiến. Thì hiện tại thì ông Mandy vẫn là cái bộ não chính để lo có trách nhiệm vào cái vấn đề này. So I hope we can achieve these next steps smoothly, and everybody will be happy. But we see it coming. We feel that it's happening. Yeah, and this is why maybe you think, where is he looking at? I'm looking at this. I was looking at my platform. Okay, I always have 2 laptops running.
Và như là mới chia sẻ thì nói chung là cái kế hoạch hiện tại của chúng ta là như vậy, thì hy vọng rằng là chúng ta sẽ cái bước đạt cái bước tiến tiếp theo, cái bước tiến tiếp theo một cái trơn tru hơn. Và ông ấy cũng chia sẻ rằng là ông lúc nào ông cũng có 2 cái laptop để làm việc. Can you give us, you say the goal is that public launch will be probably at the end of the year. Can you give us an overview what will happen after the public launch? You remember you say, okay, translate it first and everything. Ông Axel đặt câu hỏi là như là mọi người đã được nghe là cái dự kiến, nếu như cái dự kiến là cái việc công bố toàn cầu thì sẽ được diễn ra vào cuối năm nay. Thì mong rằng ông sẽ chia sẻ một cái nhìn khái quát cái chuyện gì sẽ xảy ra sau khi mà công bố toàn cầu. So it means when public launch probably will be at the end of the year, hopefully, if you want that all. What happened after the public launch? Why Vitae is not a normal network marketing company? You remember we spoke about normal. Can you explain that a little bit? What will happen in the future? Hy vọng là ông có thể giải thích thêm một chút về tại sao Vitae lại là khác với những cái công ty bình thường, những cái công ty về ngành network bình thường khác, và cái tầm nhìn trong tương lai là đó là cái gì? This is when the magic happens. Và đây là cái lúc mà cái điều kỳ diệu xảy ra đấy. Try to follow me now. Yeah. Let's say we have 100,000 upgraded members by the end of the year. Nhưng giả sử như là chúng ta sẽ có được 100.000 thành viên nâng cấp tại thời điểm cuối năm. We are now around 15,000. 15 or 50? 15 now. Upgraded members. Upgraded members. Trong thời điểm hiện tại thì chúng ta đã có được 15.000 thành viên nâng cấp. So when we go now to 100,000 at public launch, okay, this is the foundation. This is where it comes from. Okay. Và chúng ta sẽ đi từ cái con số 15.000 này đến con số 100.000 trước khi công bố toàn cầu. Đây sẽ là cái nền tảng, cái nền móng vững chắc. And this 100,000 people that understand Vitae invite 10 free users to join. Only 10. Và 100.000 người đã hiểu được về Vitae, họ chỉ cần mỗi một người mời ra 10 người tham gia miễn phí rồi. Some will invite 100, some will invite 20, some will invite 500, some will invite 0. Yeah, but let's say 10 people. We are at our first day opening. We are with 1 million users. Okay. Có thể là có người mời ra 10 người, có người mời ra 100 người, hay là có người mời ra 500 người, thậm chí là có người không mời ra một người nào. Chúng ta cứ đặt ở cái con số 10 người thôi, thì chỉ ngay trong cái ngày đầu tiên khi mà công bố toàn cầu, chúng ta sẽ có được 1 triệu thành viên. Let's say those 1 million users invite 10 people to join. Và nếu mà cái số 1 triệu người này để mời thêm 10 người nữa tham gia, mỗi người mời thêm 10 người nữa tham gia. We are day 2, extra 10 million users. Và thế thì ngày thứ 2 thì chúng ta sẽ đạt được con số 10 triệu thành viên. Let's say those 10 million users invite 10 people to join. Và cứ thế thì nếu một con số 10 triệu người thành viên này để mời tiếp, mỗi người mời ra 10 người nữa. We are day 3, 111 million users. Thì cái ngày thứ 3 thì chúng ta sẽ đạt được 111 triệu thành viên. And let's say those invite also 10 people. Và cứ thế thì lại họ lại mời tiếp ra được 10 người nữa. We have 1 billion users. Chúng ta sẽ có đạt được 1 tỷ thành viên trong một thời gian rất là ngắn. 1 billion users. This means 1 tỷ thành viên. At registration, 1 billion units come into the garden matrix.
1 tỷ thành viên, có nghĩa là 1 tỷ cái đơn vị like ở trong cái mặt trận thuộc về mặt trận Nam Việt Nam. Which will use the likes, which will use the shares, which will use all activities on the platform. Có người có thể sử dụng cái like đấy, có người có thể sử dụng chia sẻ trong các hoạt động của họ. So every day, millions and millions units come into the garden matrix. Vậy thì mỗi một ngày có hàng triệu cái đơn vị like đấy và được vào cái mặt trận Nam Việt Nam. Advertisers are willing to be on our platform because we have 1 billion users. They want to show their products and activities and their products and their services. Thì chính vì thế thì khi mà cái nền tảng của chúng ta đạt đến 1 tỷ người thì các đơn vị quảng cáo họ rất là muốn họ tham gia để quảng cáo các sản phẩm, các cái dịch vụ của họ. So using your smartphone, liking advertisements, chatting with your friends, sharing posts will bring you money. Như vậy thì chỉ cần sử dụng cái điện thoại thông minh của các bạn để là like những cái quảng cáo, để những cái quảng cáo, nói chuyện, trò chuyện với bạn bè, hay là nói chung là những cái công việc đấy của bạn sẽ mang lại cái nguồn thu nhập, mang lại cái lợi nhuận cho bạn. And when we have 150 likes at registration, and we have 1 billion users, and those billion users use the 150 likes on advertisement, yeah? Và mỗi một người tham gia miễn phí thì có 150 like, và 1 tỷ cái thành viên đấy thì mỗi người có 150 like, và họ sử dụng cái like đấy. They will need to buy new likes with units. They will need to buy new units with 150 likes. Và họ sẽ, sau khi họ sử dụng hết thì họ sẽ phải mua những cái đơn vị like, một đơn vị 150 like mới. So it's again 1 billion units coming in. Như vậy thì là thêm 1 triệu cái đơn vị like được tạo ra. So how many units do you want to have now to be in front? Thế thì trong thời điểm hiện tại thì các bạn có muốn bao nhiêu cái đơn vị like để được đứng đầu, được đứng trước đấy? So as a company, we have a vision, and the vision of Vitae is grow global prosperity. Mình là một công ty thì chúng tôi có một cái tầm nhìn, cái tầm nhìn để okay, one second. Something wrong with my iPad. Okay, you can carry on now. I'm sorry. And so as a company, we have a vision. Vitae has a vision, grow global prosperity. Và là một công ty thì chúng tôi có một cái tầm nhìn. Thì cái tầm nhìn của Vitae từ trước đến giờ thì vẫn là tạo ra sự thịnh vượng toàn cầu. But there's also another vision. Nhưng mà vẫn còn một cái tầm nhìn khác nữa. My vision is when I can help my friends, my family, the people around me, when I can give them an opportunity to change their lives, this is my vision. Cái tầm nhìn của tôi đấy là tôi có thể giúp được bạn bè của tôi, người thân của tôi, tất cả những người xung quanh tôi có thể cho họ một cái cơ hội để thay đổi cuộc đời của họ. So by giving people the opportunity to change their lives, we also will receive that our lives are also will be changed. Bằng cách cho mọi người một cái cơ hội để thay đổi cuộc đời họ, thì cái cuộc sống của chúng ta cũng sẽ nhận được đó là cái sự thay đổi. It's all about giving is receiving. Cái này là tất cả đều nói về cái sự cho đi và nhận lại. The balance has to be right. Và cái sự cân bằng của nó cần phải
là một cái điều đúng đắn. Yeah. When I get rewarded, I know that the ones I referred get more as a reward. Mà khi tôi nhận được cái phần thưởng thì tôi biết chắc chắn rằng cái người mà tôi giới thiệu ra họ cũng sẽ được nhận cái phần thưởng. To give you an example, Lấy một ví dụ, I am the sponsor of AXEL. tôi là người bảo trợ ra AXEL. When AXEL makes 344 credits, Khi mà AXEL tạo ra cái 344 đô, I am happy for AXEL. tôi rất là vui cho AXEL. And I also get 100. Và tôi cũng nhận được 100 đô đấy. So he always receives more than me. Anh ấy luôn luôn nhận được nhiều hơn tôi. Other companies, you can make money, but the people only lose. Tại các công ty khác thì là bạn có thể tạo ra tiền của, nhưng mà những người khác thì sẽ mất. At Vitae, you get paid because other people earn money. Còn tại Vitae thì bạn được trả tiền vì những người khác đều có thu nhập. So it's a big difference, a very big difference. Là một cái sự khác biệt rất là lớn đấy. Okay. Axel, is it okay? So Yes. there's a lot of work being done. There's a lot of work being done. A lot. Yeah. Yes, that's of course. Can you give us a little bit more? We're talking about network marketing units. What will happen after a public launch with people, for example? I know in Vietnam and all over the world that many normal companies have problems because of the COVID-19 virus. And can you explain that what you told me about normal companies when they have customers? You know what I mean? You give me that example with the normal company when they have 500 customers, and you know. Okay. But can you Okay. let me do it. I ask you if you can explain a little bit after public launch what will happen when we are not talking about networkers, about normal companies and sport companies and influencers on YouTube, but maybe a normal company who is a hairdresser or something like this. How can they benefit from Vitae? Như ông AXEL đang đặt ra cái câu hỏi là sau khi công bố toàn cầu thì những cái công ty bình thường, ví dụ như những cái công ty về thể thao, những cái đơn vị làm tóc, tạo mẫu tóc, hay là một số những công ty bình thường khác, thì cái mà họ được hưởng được những cái lợi, những cái phải nói đến là cái mà họ được hưởng từ Vitae sau khi mà họ công bố toàn cầu, đấy là cái gì đối với những cái công ty bình thường. Maybe I can give you an example. Okay? Yes, please. In a sense, he will give an example. Bây giờ ông sẽ cho chúng ta nhìn vào một cái ví dụ đấy. So we have a company, yeah? Cái hình vuông kia là chúng ta nói về một cái công ty đấy. And this company enters as an upgrade member. Thì cái công ty này là một cái thành viên đã nâng cấp. It pays 199.99 credit. Họ trả 199,99 đô. Yeah? Okay? Yeah. They create a page of their company. Họ tạo ra một cái trang dành riêng cho công ty của họ, where they can promote their products and services already. Một nơi mà họ có thể quảng cáo cái dịch vụ và cái sản phẩm của họ. It's included in the upgrade membership.
Cái đấy thì đã được bao gồm trong cái số tiền nâng cấp. And they already get 6 Đồng units. thời họ có 6 cái đơn vị like. They already get 6 units, 1 at registration, 5 with upgrade. Okay? Họ có luôn cái 6 cái đơn vị like. Một là khi họ đang ra thành viên miễn phí và 5 sau khi họ nâng cấp. So a company becomes an upgraded member, pays 199.99 and already receives a value in the future of more than 2,000. Khi mà công ty họ nâng cấp cái tài khoản của họ thì tương đương với họ đã nhận được một cái giá trị trong tương lai tương đương với 2.000 đô. Now we go public. Và bây giờ chúng ta công bố toàn cầu. And this company has, let's say, 500 customers. Và chúng ta giả sử những công ty này có khoảng tầm 500 khách hàng. The company gives to the customers or says to the customers, follow me on Vitae. Sau đó công ty nói với khách hàng của họ là hãy theo dõi họ ở trên Vitae. The customers will receive in time 344 credits for sure, minimum. You mean the customer, right? Yeah, so the company registers 500 customers as a member, free member. Okay. They all get a unit, and the unit will become 344 credits. Và khi họ mời những cái khách hàng của họ tham gia vào Vitae là một thành viên miễn phí thì mỗi người sẽ được một cái đơn vị like thì tương đương với 304 đô trong tương lai. And what does the company get? Thế thì công ty sẽ được cái gì? Sponsor commission on the unit. Thì công ty sẽ được cái hoa hồng bảo trợ từ những cái thành viên họ đăng ký họ bảo trợ ra. So, you understand? The customers will receive a present. Yeah? And the company will receive, when the customers receive this, they will receive 500 times 100 in sponsor commission, meaning 50,000. Khi mà khách hàng của công ty tham gia thì họ sẽ nhận được cái món quà và khi mà mỗi một khách hàng họ đều nhận được cái số tiền là 344 đô thì công ty sẽ nhận được là số tiền là 500 nhân với 100 500 khách hàng nhân với 100 đô là tương đương với 50.000 đô. Cái tiền hoa bảo trợ. Now, what will people do when they have received this? Và mọi người sẽ làm gì mà khi nhận được cái số tiền là 344 đô? They will buy 20 units. Và họ sẽ mua thêm 20 đơn vị nữa. Because they want to have it back. Vì họ không muốn nhận lại. They want to have more. Và họ muốn được nhận thêm. So, when 500 customers when 500 customers buy 20 units with their profit, it's 10,000 units. Khi mà khách hàng họ lại mua 20 đơn vị like dựa trên cái số tiền mà họ đã nhận được thì tương đương với là 10.000 đơn vị like nữa, 10.000 cái unit nữa. What happens when these 10,000 units are paid out 344 credits? Điều gì sẽ xảy ra khi mà 10.000 đơn vị like này đều được trả đầy đủ 344 đô?
This is the sponsor commission. Và thì cái tiền bảo trợ mà công ty nhận được là tương đương với 10.000 nhân với 100 là một triệu đô đấy. And how many of these people will join as an upgrade member? Và sẽ là bao nhiêu trong cái số lượng khách hàng này họ sẽ tham gia là một thành viên nâng cấp? Because the customers who are free users receive this, they buy new units, but maybe they will also take the 200 credits to become an upgrade member. Nhỏ nó có hoài rồi, nó nướng không nấu. Mặc dù là những cái số 500 khách hàng này có thể họ tham gia miễn phí, nhưng biết đâu là trong một số trong những người này họ lại muốn tham gia là một thành viên nâng cấp, họ sẽ trích khoảng 200 credit từ trong cái số tiền của họ ra để nâng cấp tài khoản. And all those customers will follow the company in their purpose matrix. Thì những cái khách hàng mà nâng cấp này thì họ sẽ theo bước của công ty để tham gia một cái kênh ma trận và nhân tảng. So I think that for companies, this is great opportunity. Và tôi nghĩ rằng thì đối với những cái công ty bình thường thì đây là một cái cơ hội rất là lớn, cơ hội rất là tốt. But it's the same for, let's say, sports clubs or communities. Let's say a sports club. Which is the favorite sport in Vietnam? Also football. Also football. Okay. Yeah. So, how many followers does a Vietnam soccer team or football team have on social media? How many? Well, it's a lot. A lot, huh? Yeah, a few 100,000. So, let's say we have a soccer team here. Chúng ta sẽ lấy một cái ví dụ. Give me one second. Chúng ta sẽ lấy ví dụ là một cái câu lạc bộ bóng đá chẳng hạn. Thế thì mỗi một câu lạc bộ bóng đá thì sẽ có rất nhiều những cái cổ động viên họ theo dõi, họ theo bước vào những cái cổ động viên bóng đá đấy. Thì chúng ta sẽ lấy ví dụ là khi một cái câu lạc bộ bóng đá tham gia là một thành viên nâng cấp. So, a soccer team has more than 500 followers. Một đội bóng, một cái câu lạc bộ bóng đá thì chắc chắn là sẽ có nhiều hơn cái số lượng là 500 người cổ động viên. So a soccer team or a sports club make the page, and at public launch they ask their followers, will you follow us on Vitae? Và khi mà Vitae công bố toàn cầu thì cái câu lạc bộ bóng đá này tạo một cái trang của họ, và sau đó là nói với các cổ động viên của họ là họ có tham gia cùng với câu lạc bộ trên Vitae hay không. All the followers will receive a present, and the sports club, the football club, will receive the sponsor commission. Thì khi mà những cái cổ động viên đó tham gia đăng ký và để theo dõi trang của công ty ở trên Vitae, thế thì mỗi một cái cổ động viên tham gia thì họ sẽ được một cái món quà, và công ty chắc chắn nghiễm nhiên là sẽ nhận được cái tiền bảo trợ. So it's an absolute win-win situation. Đây là một cái tình huống gọi là cả hai bên cùng có lợi đấy. Okay. So you see, a lot of units will come in the future. A lot of it. Yeah. Bạn có thể nhìn thấy rằng cái số lượng đơn vị like sẽ rất là nhiều trong tương lai. We are now there. Cái vị trí trên đỉnh đấy là chúng ta đấy. Let's say we are there, and at public launch, this will be filled up by the users, free users coming in. Và khi mà công bố toàn cầu thì những cái phần kia sẽ được lấp đầy bởi những cái thành viên đăng ký miễn phí. So where do you want to be? Do you want to be here? Or do you want to be there? Vậy thì các bạn là muốn ở trên đỉnh hay là các bạn muốn ở cái bên chấm đen ở phía bên dưới kia? Thật sự là
This is for the people who now decide to see the vision, to be in and to change their lives. This is here. Những cái thành viên mà ở trên đỉnh là những cái thành viên mà đã có cái tầm nhìn, họ muốn thay đổi cuộc đời của họ, cho nên họ lựa chọn cái vị trí ở trên đỉnh. But also these people we will help, because this is our vision, to help all these people who do not have the 200 credits today. Thế nhưng mà những cái thành viên tham gia sau này thì chúng tôi vẫn sẽ giúp đỡ họ. Những cái thành viên mà không đủ 200 đô để nâng cấp tài khoản của họ. But we have to start somewhere. Nhưng mà chúng ta sẽ bắt đầu. This is our foundation. This is our core. Yeah? Yeah. Những cái thành viên ở trên đỉnh là cái nền móng vững chắc, là cái mục tiêu, cái cốt lõi của để mà chúng ta có thể tiến đến công bố toàn cầu được. We have to start here to get to here. We cannot start here and to get to there. It's impossible. Thì chúng ta phải bắt đầu từ trên đỉnh để đạt được những cái phần bên dưới, chứ không thể bắt đầu đi từ dưới ngược lên được. Okay, perfect. Thank you, Guy. So this was from my side. I think we will use 10-15 minutes to ask the Vietnam community to have some questions, and then I know that we have to go into the next meeting. Okay, great. Anh Hưng ơi, thì trong vòng 15 phút tới thì mình có thể đặt câu hỏi cho ông Guy để ông ấy trả lời đấy, trước khi ông mới có cái cuộc hội thảo khác. Em giúp anh hỏi một câu nhé. Hỏi ngày gai xem So là we have a break or just wait for a moment. No, we start with questions. Okay, great. Tránh giúp anh hỏi một câu nhé. Vâng. Em hỏi xem là ngày gai xem là tốc độ phát triển của Vitae trên toàn cầu như thế nào. Ngoài Việt Nam ra, các quốc gia khác ở các châu lục khác, nhưng mà trong cái dịch Covid này ảnh hưởng gì đến cái kế hoạch của ông? Okay, Mr. Ki, Yeah. beside Vietnam, so what is the speed of growing in other countries beside Vietnam? Except Vietnam, what is the speed of growing of Vitae in other countries? Will they have any effect on this COVID-19 problem situation? The COVID-19 is not good, yeah? For sure not good. Yeah? I always did live meetings, only live meetings in Belgium, but I also had to switch to Zoom meetings. Cái dịch Covid này thì rất là tệ, nó ảnh hưởng rất là nhiều. Bình thường thì ông Ki có những cái cuộc hội thảo trực tiếp, những cuộc hội thảo sự kiện trực tiếp đấy, có giống như ở Việt Nam tổ chức cái hội thảo đấy. Nhưng mà hiện tại thì ông phải chuyển hết sang cái nền tảng trực tuyến của Zoom. So I think it slowed us down a bit. Yeah, it slowed us down. But when we look at the last 30 days, we had around 4,000 new upgrade members. Cái dịch bệnh này cũng có làm chúng ta bị chậm lại một chút. Thế nhưng mà khi nhìn lại trong 30 ngày vừa rồi thì chúng ta vẫn có thêm 4.000 thành viên nâng cấp. Which is the best month up to now. Có nghĩa là cái tháng mà tốt nhất cho đến thời điểm hiện tại đấy. So we made the best result in a COVID-19 situation. Chúng ta đạt được cái thành quả rất là tốt mà trong cái thời buổi Covid-19 ấy. My personal vision is that we double our number every 2 months. Yeah? Cái tầm nhìn của tôi là chúng ta sẽ gấp đôi cái số lượng thành viên nâng cấp mỗi tháng. So let's say we are now 15,000 upgrade members, and we double in 2 months, meaning that in 2 months we are
30,000 upgrade members. Trong vòng hiện tại là cái số lượng thành viên nâng cấp của chúng ta là 15.000 người. Thì trong vòng 2 tháng thì chúng ta sẽ gấp đôi cái số lượng ấy lên, tức là 30.000 người. 2 months later, we double to 60,000. Và 2 tháng sau đó chúng ta lại tiếp tục gấp đôi cái số lượng thành viên lên là 60.000. And 2 months later, we double to 120,000. Và 2 tháng tiếp theo nữa thì tiếp tục gấp đôi lên là 120.000 người. So meaning in 6 months, in the next 6 months, we grow to 120,000 upgrade members. Có nghĩa là trong vòng 6 tháng tới thì chúng ta sẽ nâng cái số lượng thành viên nâng cấp lên 120.000 người. And 1 month later, we go public. Và một tháng sau đó thì chúng ta sẽ công bố toàn cầu. What we can see is that more and more good networkers, good leaders from the European market, from the Indian market, from other markets all over the world are joining now Vitae because they see it's legal, it's different. So in the beginning they looked a little bit skeptical, oh what is this? And now more and more good people are coming. Như chúng ta có thể nhận thấy là có rất cho đến thời điểm hiện tại là có rất nhiều những cái thủ lĩnh lớn từ thị trường châu Âu, rồi từ những những quốc gia khác đã tham gia cùng với Vitae của chúng ta, bởi vì họ thấy được cái sự khác biệt của Vitae. Có thể trong cái thời điểm đầu tiên thì họ còn lo ngại thế, nhưng mà cho đến thời điểm này thì họ đã nhận ra được cái sự khác biệt và họ đang tham gia với Vitae. Axel is right. Okay. Ông Guy xác nhận là ông AXEL nói rất là đúng. Do we have some more questions? Có câu hỏi gì đâu không anh? Em giúp anh hỏi một câu nữa là với tư cách là người bạn mà rất gần với lại Mandy và công ty Vitae đấy, thì ngày Guy có thể đưa ra một cái định hướng hoặc một cái lời khuyên nào cho tại cộng đồng Việt Nam? Okay, as the closest friend of Mandy, Mr. Guy, can you give Vietnamese community an advice cái lời khuyên về cái gì anh em? Về cái định hướng phát triển trong tương lai của Việt Nam thì ông ấy có lời khuyên gì, và những cái thông tin mà ông ấy có được từ Mandy và và những thông tin từ Vitae đấy, ông có định hướng gì cho cộng đồng Vitae Việt Nam? Okay, as the closest friend of Mandy and Michael Weber, and you heard all the information of Vitae AG. So, do you have any advice of for the Vietnamese community to grow Vitae in Vietnam, to have the better path, the good way to grow? I'm working on a fantastic plan. I am working on a fantastic plan. Hiện tại tôi đang làm việc với một cái kế hoạch rất là hoàn hảo, rất là tuyệt vời. You will love it. Và chắc chắn là các bạn sẽ yêu thích nó. And I'm going to share this with Axel today or tomorrow, one of these days. I'm going to share my plan with him. I always work with Axel. He's my main leader, and have his ideas, his input, because Axel, I was once in his downline in the company he was working for, and I grew a lot of respect. He's a true professional, so I would like to express my respect and also hope that people in Vietnam respect Axel 100% for what he is doing for the community. But Vietnam will be huge Vitae country, and it makes me very proud, of course. But I'm working on a plan recently and yesterday evening, but because always at night I think, and yesterday evening I had the idea. Thì như ông kia ông chia sẻ là mới chỉ ở mới tối ngày hôm qua thôi thì ông ấy đã có một cái ý tưởng và một cái kế hoạch rất là tuyệt vời. Thì nhưng mà ông ấy muốn chia sẻ về cái kế hoạch này với ông AXEL trước.
Tại vì ông kia rất là kính trọng ông AXEL, thì có một thời điểm khi mà ông AXEL đã từng là một cái tuyến dưới của ông Ghi từng là một tuyến dưới của ông AXEL, cho nên là cái việc này ông sẽ bàn bạc với ông AXEL. Okay, what I can give you from my side before I know what is we preparing, my experience in more than 27 years network marketing is that in the situation now, later, I not talk about the public launch, I mean until the end of the year and the beta phase, we have to build a typical network marketing system. And this means it's a numbers game. You cannot convince people that Vitae is the right company. The only thing what we can all, not only you and me or Guy and Tony, we only can inform people about what is Vitae, and we only can find the right people. This is what I want to say. Vậy ông có chia sẻ là với cái kinh nghiệm mà 20 năm trong cái ngành mạng lưới này, thế thì cái vấn đề hiện tại của chúng ta đấy là chúng ta phải làm sao mà xây dựng một cái mạng lưới và một hệ thống mạng lưới. Chúng ta không thể nào để mà thuyết phục được mà tất cả mọi người đó là công ty Vitae là một cái công ty tốt như này hay là công ty như thế nào, và chúng ta chỉ có thể chia sẻ là công ty Vitae là cái gì và công ty Vitae sẽ làm được cái gì. Và ông AXEL nói rằng tin tưởng rằng chúng ta sẽ luôn luôn tìm được một cái người thích hợp, một cái người mà sẵn sàng tham gia với chúng ta. So if you want to fill your purpose matrix very fast, you have to focus on frontline, on direct sponsoring, on new F1 partners. Nếu mà chúng ta muốn chúng ta muốn lấp đầy cái ma trận 3x8 của chúng ta một cách nhanh chóng, chúng ta cần tập trung vào việc đó là tìm ra những cái người F1 mới. Look, it's very easy now. For example, if this group, 900 or 1,000 people, go out in the next week and everybody is bringing 2 new members in, then you have 2,000 more partners in the team. So do you mind to repeat from the start? I said, look, if we have in the Zoom today 900 or 1,000 people, and everybody in this Zoom meeting today, in the next 7 days, when you work as a team and everybody goes out and brings only two new partners, upgraded partners in, we have at the end of the next week 2,000 more people in the team, and this is the best way to get speed into Hello? I think he's off. Or we wait a second. We will look in. Oh, okay. Yeah, it sounds. We cannot hear you. Can you hear me? Take your thumbs up. Can you hear me? I can hear you, yeah? Yeah, but do we need... it doesn't. Sorry, can you hear me now? Yes, perfect. Now we can hear sorry, something wrong with my headphone, so I need to take it off. Okay, no problem. We can hear you very clear. Để em bắt đầu làm như ông AXEL vừa chia sẻ, đấy là trong nhóm của chúng ta ngày hôm nay, trong cái nhóm Zoom của chúng ta ngày hôm nay thì có đến gần 1.000 người. Thì chỉ cần mỗi một người trong cái nhóm Zoom ngày hôm nay, chúng ta về chúng ta làm việc đội nhóm, chúng ta chia sẻ, và chúng ta trong vòng 1 tuần này chúng ta mang thêm 2 người mới nữa tham gia và nâng cấp. Thế thì cuối tuần sau thì chúng ta sẽ có thêm 2.000 thành viên nâng cấp nữa. So what I want to say with this is you can only find the right people when you bring new partners, new upgraded members to Vitae. And then you will see
if the people want or if they don't want. This is normal. So if you really want to be very, very successful and you want to have speed in your business, then you have to speak every day minimum with 3 to 5 new people. This is the best way to build a business. Thì bằng cách mà chúng ta cứ mời thêm người mới như thế, mời những cái người mà cùng tham gia và nâng cấp, thì với những cái người mới đấy thì chúng ta mới, khi mà chúng ta mời nhiều như thế, chúng ta mới tìm ra được những cái người mà phù hợp. Nhưng và sẽ có người họ sẽ tiếp tục tham gia, sẽ có người họ sẽ ngừng lại, họ không tham gia nữa. Chính vì vậy thì cái lời khuyên ông AXEL muốn đưa ra ngày hôm nay đấy là chúng ta phải liên tục nói về Vitae, chúng ta phải liên tục chia sẻ Vitae với ít nhất là 3 người mỗi ngày để chúng ta có thể tăng được tốc độ và lấp đầy được cái kênh mindset 3x8 của mình. But as Vitae, as he said, he's preparing something in the background. So as soon as I know that, I will inform Tony and all the other leaders, and then you can use his concept for a fast certification. Can I ask a question, Axel? Yes. Give me one second, let me translate for them first. Okay. Hiện tại thì ông Guy thì cũng đang có một cái kế hoạch, nhưng mà cái này thì sau khi mà ông Guy làm việc với ông AXEL xong thì ông AXEL sẽ chia sẻ đến chúng ta cái kế hoạch này của ông Guy. My question to Axel is, you are a professional network marketer since 27 years, as I remember. You saw a lot of people start up in network marketing. A lot begin ambitious, and they did not make it. Why do you think they did not make it? Why you think it's so hard for people to bring new people in? Và bây giờ ông Guy lại có một cái câu hỏi ngược lại dành cho ông AXEL. Đấy là với cái kinh nghiệm mà như ông Guy đã biết là 27 năm trong ngành network của ông AXEL, thì cái lý do gì mà một người mới khi đến tham gia họ rất là tích cực, họ rất là nhiệt huyết, thế nhưng mà họ lại không thành công, và cái điều khó khăn gì đối với những cái người đấy khi mà mời được những cái người mới tham gia? The answer is very easy. And it's not only in Vietnam or in Germany or in the US or Belgium, that's everywhere the same reason. Thì cái câu trả lời rất là đơn giản. Cái này nó không chỉ xảy ra ở Việt Nam mà có thể xảy ra ở rất nhiều nơi khác, như ở Bỉ, rồi một số quốc gia khác nữa. If you are successful in a business, not only network marketing, in a network marketing business, or if you have a normal company, if you really want to be successful, then you have to make a decision, a real 100% decision. Không chỉ ngành kinh doanh mạng lưới nói riêng, và bất kể ngành kinh doanh nào nói chung, thì khi mà bạn là một người thành công, bạn muốn thành công, bạn phải đưa ra một cái sự lựa chọn 100%. And the problem is worldwide, not only in Vietnam or Germany. Worldwide, not in detail, all the companies, network marketing companies worldwide, hundreds, thousands, or millions of people, they join every day in product-based companies, investment companies, and cosmetic companies, or cryptocurrency network marketing companies. Cái vấn đề này không chỉ là toàn cầu, cái vấn đề này là cái vấn đề toàn cầu, không chỉ riêng Việt Nam hay nước Đức hay bất kỳ quốc gia nào. Mỗi một ngày có đến hàng trăm nghìn người tham gia vào cái ngành mạng lưới này. Họ có thể tham gia vào cái ngành thực phẩm chức năng, hay là về cái tiền điện tử. So, and most of the people, more than 80%, they join because they think, oh yes, I want to have more money, I want to have a better life, I want to have more time for my family. 80% trong số họ tham gia vào cái công việc này vì họ nghĩ họ muốn có thêm thu nhập, họ muốn có thêm thời gian dành cho gia đình, rồi nhiều lý do khác. But most of the people, they only want to be successful and they want to be rich.
but they not want to work for that really hard. Và chủ yếu là trong số họ là họ muốn trở nên giàu có, họ muốn có thu nhập, nhưng họ lại không muốn làm việc chăm chỉ, không muốn làm việc tích cực. Can I tell you a short story? Really, two, three minutes only. Then you understand what I mean. Tôi sẽ chia sẻ với bạn một câu chuyện ngắn thôi, 2-3 phút thôi. Bạn sẽ hiểu được ý There's của a tôi. story about a very successful man, very, very successful. He's a billionaire and has 10 cars and a very big villa, and he's very, very rich. Đây là một câu chuyện về một cái người rất là thành công, một cái tỷ phú sở hữu đến hàng chục cái xe ô tô và có những cái biệt thự rất là lớn. So, and there was a young man, he was not rich, but he wanted to be rich. He went to this successful man and he said to the man, "Can you please help me? I want to be rich like you. I want to be successful like you. I want to have also a big house and cars. I want everything. I want to make a lot of money." Có một chàng trai trẻ thì anh ta đã đến nói chuyện với cái người thành công này. Một cái chàng trai trẻ không hề có chàng trai trẻ chưa có gì trong tay, rất là nghèo. Thì anh ta mới nói với cái người thành công này là xin hãy giúp tôi để tôi được thành công như ông, để được giàu như ông, được sở hữu xe đẹp, rồi nhà đẹp. And the rich man said to the young man, to the poor man, "Okay, I will help you. We meet tomorrow at 4 a.m. in the morning at the beach." Và người đàn ông giàu có nói rằng được, tôi đồng ý giúp anh. Vậy tôi hẹn anh ngày mai lúc 4 giờ sáng tại bờ biển để chúng ta nói chuyện. And the young man, he was a bit confused. He said, "Okay, why the beach?" But he said, "Okay, I come tomorrow at 4 a.m. to the beach." And he did that. He was exactly next morning in his best suit, with his business suit. He was at 4 a.m. at the beach. Chàng trai cũng rất là băn khoăn là tại sao lại là bờ biển. Thế thì anh vẫn chấp nhận cái điều đấy, và 4 giờ sáng ngày hôm sau tại bãi biển ở trong một cái bộ trang phục rất là đẹp của mình. There was the rich man was also there, and he took the water. And then the rich man was also in the morning. Poor man and say to him, "Come, we go into the sea, into the water." Và đúng 4 giờ sáng thì khi người thanh niên có mặt ở đó thì người đàn ông giàu có cũng có mặt ở đấy. Người đàn ông giàu có nắm lấy cái tay chàng trai trẻ và nói với anh ta là chúng ta đi xuống biển, cùng đi xuống biển. And they go deeper and deeper into the water, and they stay together like this in the water. Và họ cứ thế họ cùng nhau đi sâu xuống biển. And the poor man asked the rich man, "Why I'm in the water? I want to earn a lot of money. What we have to do here in the sea? We say we like here in the water." Và người thanh niên thắc mắc là tại sao chúng ta lại đi xuống biển như thế này, mà tôi ở đây chỉ để hỏi là làm thế nào mà để trở nên thành công, làm thế nào để trở nên giàu có thôi mà. And the rich man took the hair from the poor man and put them under the water. Và người đàn ông giàu có nắm lấy tóc của chàng trai và The poor man, the young man, was under the water, and he was he cannot breathe there. He was under the water, and the rich man hoped 10 seconds, 20 seconds, 30, 50 seconds, 1 minute. Và người đàn ông giàu có túm lấy tóc của chàng trai trẻ và nhấn anh ta xuống dưới nước 10 giây, 20 giây, 30 giây và rồi đến 1 phút. And then the rich man took him up again, and he was breathing like. Và khi người đàn ông giàu có kéo anh ta lên thì anh ta thở hổn hển. And then the rich man asked the poor man, "What do you thought in the last 60 seconds when you was under the water?" Và người đàn ông giàu có hỏi rằng anh nhìn thấy cái điều gì mà trong 60 giây vừa rồi.
Do you thought about your family, or about what you're doing, or about Facebook, or have a coffee, or do you, or maybe do you thought, wait, or maybe do you thought only one thing, I want to breathe? Thì trong 60 giây vừa rồi anh nhìn thấy cái gì? Anh nhìn thấy gia đình của anh nhìn thấy hay là anh thấy Facebook, hay là anh thấy anh đang ngồi uống cà phê, hay anh thấy cái gì? Hay là anh chỉ cảm thấy anh rất là muốn thở thôi? And he said, of course, I not thought about Facebook or my friends. I only thought in this, because I thought I must die. I only thought I want breathe. Tôi không nhìn thấy Facebook, hay tôi không nhìn thấy bất kỳ cái gì cả. Trong cái thời điểm gần chết như thế, tôi chỉ muốn thở thôi. So, and the rich man said to the poor man, okay, if you want to be successful, like you want to breathe in the last 60 seconds, then you will be successful. Và người đàn ông giàu có nói với anh chàng trai trẻ là nếu như anh muốn thành công giống như cái trong vòng nếu anh muốn thành công như 60 giây vừa rồi, anh chỉ muốn thở thì chắc chắn là anh sẽ thành công. Em xin lỗi vì em không thể truyền đạt một cách hay hơn được, em chỉ dịch sát nghĩa vậy thôi. Do you understand the story? That if you really want to be successful, you only think, okay, who I can call now? Ask the okay, what I have to do now? Okay, I can sleep later, I can eat later, not important now. I have to call some friend and have to speak with them about Vitae. If you do like this and you want to breathe, then you will be successful. Thì cũng như cái câu chuyện vừa rồi, nếu như bạn muốn thành công ở Vitae thì gạt bỏ những cái công việc như là tôi muốn uống cà phê, hay là tôi muốn ăn trưa, hay cái gì, có thể gác qua một bên mà bạn hoạt động tích cực, bạn hãy chia sẻ về Vitae với những người khác, với những người bạn mà quen biết. Giống như trong 60 cái giây vừa rồi bạn làm như cái anh chàng thanh niên vừa rồi ấy, chỉ cố gắng làm sao trong 60 giây chỉ để thở được ấy, thì chắc chắn là bạn sẽ thành công. Ý ông ấy đại khái như thế. So if you really want to be successful, focus only on one thing, not 3, 4, 5 times at the same things at the same time. Only one thing for 12 months and 100%. Nếu như bạn muốn thành công thì bạn chỉ nên tập trung vào một thứ thôi, chứ không phải 3, 4 thứ, 5 thứ cùng một lúc. Tập trung 100% trong vòng 12 tháng. If you do this for the next, from today until the end of the year, only focus on Vitae and speak every day with 5 new, not old, with 5 new persons about Vitae. He and me will give you the guarantee that you will be successful. 100%. Và nếu như bạn thật sự muốn thành công thì bắt đầu từ ngày hôm nay cho đến cuối năm, bạn chỉ cần tích cực chia sẻ, mỗi một ngày chỉ cần chia sẻ với 5 người mới và 5 người cũ thôi ạ. Về Vitae thì tôi chắc chắn rằng từ giờ đến cuối năm bạn sẽ thành công. That's the trick. Focus. The trick is focus and make a decision. Cái điều quan trọng ở đây đấy là tập trung và sorry, say again. I say the trick to be, or to be successful, focus on one thing, make a decision, and do it every day. Và cái cách để mà thành công đấy là tập trung vào một việc thôi, tập trung 100% và là lặp lại những cái việc đấy mỗi một ngày. When I speak with people about Vitae, I don't expect, or I don't try to convince them, oh, he must join now. No, I only give the information, and the person can decide for himself if he want to join or not. That's all. Cái cách khi mà tôi chia sẻ với bất kỳ một người nào, tôi sẽ không cố gắng thuyết phục họ để tham gia Vitae, mà tôi chỉ chia sẻ cho họ những cái thông tin về Vitae và sau đó để cho họ lựa chọn tham gia hay không mà thôi. Okay, this is how you will be successful. But okay, I know we have to go into another meeting in the next in 6 minutes. So we have one more question from you, from the Vietnam team. Ông ghi kiểu xem về đi đến một cuộc hội thảo khác trong vòng 5 phút nữa thì có câu hỏi gì nữa không anh? Thank you. Khánh ơi, bảo tôi Việt Nam cảm ơn
Guy và AXEL rất là nhiều. Hy vọng rằng nhận được nhiều những thông tin bổ ích từ hai ông, đặc biệt là những thông tin của công ty truyền tải đến Việt Nam sớm nhất. Hai ông. Tony said that's all for today. We really thank you, AXEL and Mr. Guy being here today. And we hope that you will give us update from the company as soon as possible. Yes, of We course. will. Okay, thank you very much. My best wishes to you. Keep up the good work. I will having contact with AXEL because of my plan I want to discuss this with him. But I think it will be a huge tool to improve, to make it easier. Như ông Ghi vừa chia sẻ thì kế hoạch mà ông ấy nghĩ ra thì ông ấy sẽ phải bàn bạc với ông AXEL trước khi ông ấy chia sẻ về kế hoạch này. Thì hy vọng là nó sẽ là một cái công cụ hỗ trợ tốt cho mọi người. And as soon as I have the details, I will give it to Tony and to the other investors. Và khi nào mà tôi nhận được thông tin thì tôi sẽ chia sẻ ngay những cái thông tin đấy đến anh Hưng. Okay, perfect. So again, at the end, I must say really, thank you very much. We are really proud of you. You do a very, very good job in Vietnam. Rất là cảm ơn tất cả mọi người và tôi rất là tự hào vì mọi người đã làm được một cái công việc rất là tuyệt vời ở Việt Nam. Okay, thank you, Cheers, and have a nice evening, yeah? Bye bye, guys. Bye bye. Have a good day. Take care. Bye Bye. bye.